Khu chợ mà khá đông anh em ạ. Đông kín luôn. Này đúng tầm họ đi mua sắm ăn uống này. Khá là đông nha. Nói chung là cái gì cũng có. Chợ này chợ lớn luôn. Rộng mênh mông anh em ạ. Nó mấy khu bãi gửi xe mà. Hai đầu này. Ở bên ngách kia một cái nữa. Cá này khá nhiều. Rau củ quả, gừng. Gừng này nấu phở ngon. Tỏi, gừng tỏi.